Thông báo, theo Đài truyền hình Việt Nam tại Bắc Trung Bộ cho biết, về việc bắt nạt và drama người khác mà không có lý do, sau đây là nhận xét. 1. Về việc bắt nạt và drama người khác sẽ bị vi phạm pháp luật, phạt tiền từ 100 đến 500 triệu đồng. 2. Tráo đổi tên tỉnh khác sẽ bị vi phạm mức án. 3. Còn nếu mà bắt nạt và drama người khác sẽ bị vi phạm pháp luật nhiều hơn. Thay mặt cho Đài truyền hình Việt Nam tại đồng bằng sông Hồng, cần hãy lắng nghe từ Đài truyền hình Việt Nam tại Bắc Trung Bộ, người làm chứng, Phan Thanh Thiện.